Linh Mục Dinh, Magnier đã được ca ngợi là người hùng sau khi bất chấp hiểm nguy để cứu các bảo vật vô giá bên trong nhà thờ Đức Bà Paris. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Linh Mục Nier chia sẻ với đài CNN rằng ông đã tiến vào nhà thờ Đức Bà Paris cùng với lực lượng cứu hỏa để cứu các bảo vật. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhờ chìa khóa và mật mã mà Linh Mục Nier giữ, họ đã cứu được thánh thể và vương miện gai, được cho là được Chúa Giêsu từng đội và được nhà thờ Đức Bà Paris mô tả là thánh tích quý giá và đáng kính nhất. Theo app, Linh Mục Nier và lính cứu hỏa Paris đã thành lập một sợi xích người để truyền các bảo vật trong nhà thờ Đức Bà Paris ra ngoài. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Linh Mục Nier đã được người dùng mạng xã hội ca ngợi là người hùng sau khi bức ảnh ông tiến vào nhà thờ Đức Bà Paris được chia sẻ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước đó, vào tháng 11 năm 2015, Linh Mục Nier cũng từng được khen ngợi vì hỗ trợ các nạn nhân trong vụ khủng bố liên hoàn khiến 130 người thiệt mạng tại Paris. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo CNN, Linh Mục Nier từng làm việc tại Đức trước khi gia nhập lực lượng cứu hỏa Paris với tư cách là một giáo sĩ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, ông Nier còn khẳng định từng làm việc tại giáo phận của lực lượng vũ trang Paris ở Afghanistan. Linh Mục Dinh, Magnier. Ảnh. KTO Paris. Nhà thờ Đức Bà Paris bắt đầu bốc cháy vào lúc 18 giờ 30 phút giờ địa phương ngày 15 tháng 4 và ngọn lửa bị dập tắt vào khoảng 9 giờ sau đó. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù tháp nhọn và phần mái bị cháy rụi, lính cứu hỏa vẫn cứu được cấu trúc chính, bao gồm 2 tòa tháp. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong một tuyên bố sau vụ việc, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cam kết xây lại nhà thờ Đức Bà Paris. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Khoảng 24 giờ sau khi ngọn lửa bùng phát, hơn 845 triệu USD đã được cam kết quyên góp để xây lại nhà thờ này, trong đó hơn 500 triệu USD đến từ 3 tỷ phú Pháp. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Macron hy vọng quá trình xây lại biểu tượng quốc gia có thể hoàn thành trong vòng 5 năm. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chúng ta sẽ xây lại nhà thờ Đức Bà, thậm chí còn đẹp hơn trước. Tôi mong quá trình này sẽ hoàn thành trong vòng 5 năm, chúng ta có thể làm được, ông Macron nói. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tháp nhọn và phần mái của nhà thờ Đức Bà Paris bị ngọn lửa nuốt chửng. Ảnh. Router cao lực. Theo CNN, router. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.